Hà Nội là chuyến đi đáng giá nhất cuộc đời tôi, vlogger Iraq gây sốt mạng xã hội. Xin chào các bạn, chào mừng đến với kênh Blogger Việt Nam của chúng mình. Các bạn biết không, dù cách xa nhau hơn 7.000 cây số, Iraq và Việt Nam lại có một mối quan hệ đặc biệt mà không nhiều người để ý. Từ những năm tháng khó khăn, hai quốc gia đã từng hỗ trợ nhau trong tinh thần đoàn kết và hữu nghị, điều mà không phải ai cũng nhớ. Và hôm nay, sự gắn kết ấy được viết tiếp một cách rất khác, rất hiện đại, qua góc nhìn của một vlogger người Iraq trên hành trình khám phá thủ đô Hà Nội. Có một sự thật ít ai nói ra, người nước ngoài chỉ thật sự hiểu Việt Nam khi họ đặt chân đến Hà Nội. Không phải những thiên đường du lịch như Phú Quốc, không phải Hội An thơ mộng, mà chính là Hà Nội, thành phố tưởng như hỗn loạn, khói bụi, ồn ào lại khiến nhiều người thức tỉnh, suy ngẫm và thay đổi hoàn toàn góc nhìn về Việt Nam. Và hôm nay, chúng ta sẽ theo chân một vlogger đến từ Iraq, hiện đang sống tại Nhật Bản, một người từng nghĩ Việt Nam chỉ là bản sao kém hoàn thiện của Thái Lan. Nhưng sau 13 ngày tại Hà Nội, anh ấy đã thốt lên một câu khiến mạng xã hội bùng nổ: Hà Nội là chuyến đi đáng giá nhất cuộc đời tôi. Điều gì đã khiến một người sống giữa Tokyo, nơi sạch sẽ, ngăn nắp, quy củ đến từng phút giây, lại mê mẩn một thành phố được ví như hỗn loạn có tổ chức? Video hôm nay không chỉ là một hành trình du lịch. Nó là một cuộc gặp gỡ giữa hai nền văn hóa, là cái nhìn thật, rất người, rất Việt Nam. Cùng bắt đầu nhé! Hãy thử tưởng tượng, bạn đang sống tại Nhật Bản, nơi mọi thứ diễn ra trong sự trật tự hoàn hảo, từ những chuyến tàu Shinkansen đúng giờ từng giây đến những con phố sạch sẽ đến mức không một hạt bụi. Một ngày, bạn tình cờ phát hiện một gói du lịch với mức giá khó tin, vé máy bay thẳng từ Tokyo đến Hà Nội, 13 đêm tại khách sạn 4 sao ngay trung tâm thủ đô, kèm dịch vụ đưa đón từ sân bay, tất cả chỉ với $500. Một cơ hội như vậy, liệu bạn có thể bỏ qua? Vâng, đó chính là khởi đầu hành trình của Alawi, một vlogger người Iraq đang sinh sống tại Nhật Bản. Trong video, anh xuất hiện trên một chuyến tàu hỏa hướng đến sân bay Narita ở Tokyo, mang theo sự hào hứng xen lẫn chút bối rối. Anh chia sẻ một cách chân thành: tôi quên mất tên thủ đô của Việt Nam, nhưng tôi không thể bỏ qua cơ hội này. Một chuyến bay thẳng, khách sạn 4 sao và dịch vụ đưa đón với giá $500, đó là lý do tôi quyết định đến Việt Nam. Alawi mô tả khung cảnh trên chuyến tàu hỏa đông đúc, nơi mọi người xếp hàng ngay ngắn, đúng với tinh thần kỷ luật của Nhật Bản. Khi mới đến Nhật Bản, tôi đã ngạc nhiên trước cách mọi người tuân thủ quy tắc, đi bên trái, đứng bên phải, không ai chen lấn. Nhưng sự ngăn nắp ấy đôi khi khiến tôi cảm thấy gò bó. Tôi nghe nói Việt Nam có một không khí tự do, sôi động hơn, và tôi muốn khám phá điều đó. Lời chia sẻ của Alawi cho thấy sự tò mò về một đất nước mà anh chưa biết nhiều, ngoài những lời đồn về sự nhộn nhịp và thân thiện. Anh nói: tôi không biết gì về Việt Nam, nhưng tôi nghe nói đó là một nơi an toàn, với những con người nồng hậu. Tôi muốn tự mình trải nghiệm. Chính sự tò mò ấy đã dẫn anh đến Hà Nội, mở ra một hành trình đầy bất ngờ và ý nghĩa. Tại sân bay Narita, Alawi bước vào không khí bận rộn của một trong những sân bay quốc tế lớn nhất Nhật Bản. Anh đi qua các cổng kiểm tra an ninh, lịch sự cảm ơn nhân viên bằng tiếng Anh: thanh yêu. Tuy nhiên, anh không giấu được chút hài hước khi nhận xét về sự nghiêm túc của nhân viên sân bay. Một số người kiểm tra giấy tờ kỹ lưỡng đến mức tôi cảm giác như đang bị thẩm tra bởi một vị quan chức cấp cao. Anh cũng chia sẻ về một sự cố nhỏ nhưng đáng nhớ: tôi muốn uống một ly espresso để tỉnh táo trước chuyến bay, nhưng Starbucks ở sân bay đóng cửa lúc 6 giờ 45 phút sáng. Thật không thể tin nổi. Tôi cần cà phê để giữ đầu óc minh mẫn, nhưng đành chịu. Sự thất vọng nhỏ này cho thấy Alawi là một người chân thật, sẵn sàng chia sẻ cả những khoảnh khắc đời thường, khiến câu chuyện của anh trở nên gần gũi hơn. Khi đến giờ lên máy bay, Alawi tiết lộ một chiến lược mà anh gọi là chiêu trò để tối ưu hóa trải nghiệm: tôi sẽ chờ mọi người lên máy bay hết, rồi tôi lên cuối cùng. Biết đâu tôi có thể chiếm được cả 3 ghế để nằm thoải mái. Anh chia sẻ với một chút hóm hình: tôi từng đi máy bay nhiều lần, nhưng lần nào tôi cũng hy vọng có ghế trống để nằm dài, ngủ một giấc thật ngon đến nơi. Tuy nhiên, anh cũng bộc lộ một chút lo lắng: tôi nghe nói ở Việt Nam rất an toàn, nhưng tôi vẫn hơi sợ. Lỡ họ bắt cóc tôi, lấy thận tôi thì sao? Anh ngay lập tức trấn an: tôi đủ thôi. Tôi đã đặt khách sạn qua Booking, kiểm tra kỹ lưỡng mọi thứ. Tất cả đều an toàn. Lời chia sẻ này cho thấy sự cẩn thận của Alawi, nhưng cũng thể hiện tinh thần cởi mở, sẵn sàng khám phá một vùng đất mới. Anh đứng ở cổng lên máy bay, quan sát dòng người xếp hàng ngay ngắn, đúng phong cách Nhật Bản. Ở đây, mọi người tuân thủ quy tắc một cách hoàn hảo. Không ai chen lấn, không ai lớn tiếng. Nhưng tôi biết, khi đến Việt Nam, mọi thứ sẽ khác. Tôi nghe nói Hà Nội sôi động, nhộn nhịp, và tôi rất mong chờ. Sự hào hứng của Alawi là nguồn cảm hứng,
khiến người xem không khỏi tò mò về những gì anh sẽ trải nghiệm tại Hà Nội. Khi máy bay đáp xuống sân bay quốc tế Nội Bài, Alawi không giấu được sự phấn khích, tôi đã đến Việt Nam. Từ trên cao, cảnh vật đẹp như một bức tranh, với những cánh đồng xanh mướt và dòng sông uốn lượn. Anh khen ngợi thủ tục sân bay tại Nội Bài, mọi thứ diễn ra nhanh chóng, hành lý được xử lý gọn gàng và nhân viên thì rất thân thiện. Tôi cảm giác như được chào đón như một vị khách đặc biệt. Đặc biệt, Alawi ấn tượng với dịch vụ taxi từ khách sạn đã chờ sẵn để đón anh. Tôi bước ra khỏi sân bay, thấy một chiếc taxi với tấm biển ghi tên tôi. Cảm giác thật tuyệt vời, như thể tôi là một vị khách VIP. Anh chia sẻ thêm, tôi đã lo lắng về việc di chuyển ở một đất nước xa lạ, nhưng sự chu đáo này khiến tôi yên tâm ngay lập tức. Khi rời sân bay và tiến vào trung tâm Hà Nội, Alawi bắt đầu cảm nhận nhịp sống của thành phố. Xe máy chạy vèo vèo khắp nơi, người đi bộ qua lại tấp nập, đúng như những gì tôi nghe nói, hỗn loạn có tổ chức. Nhưng lạ thay, không ai va chạm, không ai tranh cãi. Mọi người dường như đã quen với nhịp sống này. Anh mô tả khu phố quanh khách sạn với sự ngạc nhiên, tôi thấy những con phố nhỏ với hàng quán san sát, những chiếc xe đạp chở khách du lịch và cả những người bán hàng rong đẩy xe đầy hoa quả. Tất cả tạo nên một bức tranh sống động mà tôi chưa từng thấy ở Nhật Bản. Alawi chia sẻ thêm, ở Nhật Bản, mọi thứ được lập trình sẵn, từ cách xếp hàng đến cách di chuyển. Nhưng ở Hà Nội, tôi thấy một sự tự do, một năng lượng sống mãnh liệt. Tôi bắt đầu hiểu vì sao người ta gọi đây là hỗn loạn có tổ chức. Lời nhận xét của anh là một cách nhìn sâu sắc về Hà Nội, một thành phố không chỉ náo nhiệt mà còn mang một trật tự riêng, độc đáo và đầy sức sống. Alawi đưa khán giả vào khách sạn 4 sao mà anh đặt ở trung tâm Hà Nội. Phòng ốc sạch sẽ, tiện nghi, với giường ngủ thoải mái, phòng tắm hiện đại và cả bữa sáng miễn phí. Tất cả chuyến đi này, vé máy bay, 13 đêm khách sạn, dịch vụ đưa đón, chỉ tốn $500. Thật sự là một mức giá không thể tin nổi. Anh chia sẻ với sự hài lòng, tôi đã đi nhiều nơi, nhưng hiếm có nơi nào mang lại giá trị tốt như thế này. Anh đặc biệt ấn tượng với sự hiếu khách của nhân viên khách sạn. Mọi người ở đây luôn nở nụ cười, sẵn sàng giúp đỡ. Khi tôi hỏi đường đi Hồ Hoàn Kiếm, họ không chỉ đường mà còn vẽ bản đồ chi tiết cho tôi. Sự nhiệt tình này thật sự khiến tôi cảm động. Alawi cũng nhấn mạnh vị trí đắc địa của khách sạn. Từ đây, tôi chỉ cần đi bộ vài phút là đến phố cổ, chợ đêm hay những con phố nhộn nhịp. Đây là một nơi lý tưởng để khám phá Hà Nội. Về bữa sáng miễn phí, Alawi hào hứng kể, họ phục vụ phở, bánh mì và cả cà phê Việt Nam. Tôi chưa từng thử phở trước đây, nhưng chỉ sau một lần ăn, tôi đã hiểu vì sao món ăn này nổi tiếng khắp thế giới. Anh còn bày tỏ mong muốn, tôi nghe nói Hà Nội có cà phê trứng, một loại cà phê đặc biệt mà tôi nhất định phải thử trước khi rời đi. Sự tò mò và trân trọng của Alawi đối với văn hóa ẩm thực Việt Nam là một điểm nhấn, khiến khán giả Việt Nam cảm thấy tự hào về những giá trị giản dị nhưng đặc sắc của quê hương. Ngay khi rời khách sạn, Alawi dừng chân tại một quán nước vỉa hè và gọi một ly nước ép dưa hấu. Ly nước này ngọt thanh, mát lạnh, đúng là một món giải khát tuyệt vời trong thời tiết nóng ẩm của Hà Nội. Anh chia sẻ, tôi thấy người bán hàng rong rất thân thiện. Khi tôi hỏi về các loại nước khác, cô ấy giới thiệu nước mía và kể cho tôi nghe về cách làm nước ép truyền thống. Sự cởi mở này khiến tôi cảm thấy như đang ở nhà. Alawi tiếp tục quan sát nhịp sống xung quanh. Tôi thấy những con phố nhỏ đầy ắp hàng quán, từ người bán hoa quả, đồ ăn vặt đến những tiệm may nhỏ. Mọi thứ diễn ra nhanh chóng, nhưng không hề hỗn loạn. Có một sự hài hòa kỳ lạ trong cách mọi người tương tác với nhau. Anh kể thêm, tôi hỏi đường một người đi đường, và họ không chỉ dẫn mà còn trò chuyện với tôi, hỏi tôi đến từ đâu, có thích Hà Nội không. Sự hiếu khách này thật sự khiến tôi ấn tượng. Để khám phá Hà Nội một cách trọn vẹn, Alawi chọn đi xích lô, phương tiện truyền thống mang đậm dấu ấn của thủ đô. Ngồi trên xích lô, tôi cảm nhận được nhịp sống của Hà Nội một cách rõ ràng. Chúng tôi đi qua những con phố nhỏ, ngang qua Hồ Hoàn Kiếm, chợ Đồng Xuân và những khu vực nhộn nhịp với hàng quán san sát. Anh mô tả, tôi thấy những cây xanh rợp bóng, những hồ nước lấp lánh và cả những ngôi nhà cổ kính xen lẫn với nhịp sống hiện đại. Hà Nội thật sự là một sự kết hợp hoàn hảo giữa quá khứ và hiện tại. Alawi cũng chú ý đến những chiếc xe đạp chở khách du lịch. Tôi thấy nhiều du khách nước ngoài ngồi trên xe đạp, được người dân địa phương chở đi khắp phố. Đó là một cách tuyệt vời để hòa mình vào văn hóa Hà Nội. Tôi cảm nhận được sự gần gũi, sự kết nối giữa con người với nhau. Anh chia sẻ thêm, ngồi trên xích lô, tôi thấy những bà cụ bán hàng rong, những gia đình đi xe máy và cả những nhóm bạn trẻ ngồi trò chuyện bên vỉa hè. Tất cả tạo nên một bức tranh sống động, khiến tôi không thể rời mắt. Anh nhận xét, Hà Nội khác xa Nhật Bản, nơi mọi thứ đều được sắp đặt hoàn hảo. Ở đây,
Tôi thấy một sự tự do, một năng lượng sống mãnh liệt. Tôi bắt đầu hiểu vì sao người ta nói Hà Nội là hỗn loạn có tổ chức, một sự hỗn loạn đầy quyến rũ và trật tự theo cách riêng. Lời nhận xét này không chỉ là một sự quan sát, mà còn là một lời tri ân đến vẻ đẹp độc đáo của Hà Nội. Một trong những trải nghiệm đáng nhớ nhất của Alawi là khi anh dừng chân tại một quán bánh mì nhỏ trên đường phố Hà Nội. Quán rất nhỏ, nhưng luôn đông khách. Tôi gọi một ổ bánh mì với gà, phô mai, rau củ và một chút sốt đặc biệt. Chỉ nhìn thôi đã thấy hấp dẫn. Khi cắn miếng đầu tiên, Alawi không giấu được sự ngạc nhiên, món bánh mì này thật sự tuyệt vời. Gà mềm, phô mai béo ngậy, rau tươi giòn và sốt thì đậm đà. Tôi chưa từng ăn món nào như thế này. Một khoảnh khắc đáng nhớ trong hành trình của Alawi là khi anh rút tiền tại một máy ATM ở Hà Nội. Anh rút 2 triệu đồng và chia sẻ với chút ngạc nhiên, số tiền này nghe lớn thật, nhưng thực ra chỉ tương đương vài chục đô la. Tiền Việt Nam có nhiều số không, khiến tôi cảm giác như mình vừa trở thành tỷ phú. Sự ngạc nhiên này phản ánh sự khác biệt về tiền tệ giữa các quốc gia, và Alawi đã nhanh chóng thích nghi với điều đó. Anh cũng trò chuyện với một số du khách Mỹ tại khách sạn và nhận được phản hồi tích cực. Họ nói với tôi rằng Hà Nội rất an toàn. Họ đã ở đây 2 tuần và không gặp bất kỳ vấn đề nào. Alawi kết luận, dù đường phố đông đúc, xe cộ qua lại tấp nập, tôi vẫn cảm thấy an toàn. Mọi người ở đây rất thân thiện, luôn sẵn sàng giúp đỡ. Anh kể thêm, tôi đi bộ ở phố cổ, hỏi đường một người bán hàng rong, và họ không chỉ dẫn mà còn trò chuyện với tôi một cách rất cởi mở. Sự hiếu khách này thật sự khiến tôi cảm động. Alawi phát hiện một tiệm massage gần khách sạn với giá 16 đô la Mỹ cho 45 phút. Mức giá này rất hợp lý, nhưng tôi vừa trải qua một chuyến bay dài nên quyết định sẽ thử vào ngày mai khi đã nghỉ ngơi đủ. Anh chia sẻ, tôi cần giữ sức để tiếp tục khám phá Hà Nội vì thành phố này có quá nhiều điều để trải nghiệm. Điều khiến hành trình của Alawi trở nên đặc biệt là sự thay đổi trong cách nhìn nhận về Việt Nam. Ban đầu, anh nghĩ Việt Nam chỉ là một điểm đến du lịch thông thường, có thể giống các quốc gia Đông Nam Á khác. Nhưng sau 13 ngày ở Hà Nội, anh khẳng định Hà Nội là chuyến đi đáng giá nhất cuộc đời tôi. Anh chia sẻ, tôi từng sống ở Nhật Bản, nơi mọi thứ được tổ chức hoàn hảo. Nhưng Hà Nội mang đến một trải nghiệm hoàn toàn khác. Thành phố này vừa hỗn loạn vừa quyến rũ, vừa náo nhiệt vừa ấm áp. Tôi thấy cả một thế giới trong những con phố nhỏ, từ những người bán hàng rong, những gia đình đi xe máy, đến những nhóm bạn trẻ trò chuyện bên vỉa hè. Anh nhấn mạnh, người Việt Nam ở đây sống thật, họ cười thật, ăn uống thật và giao tiếp thật. Tôi cảm nhận được cái hồn của Hà Nội, một thành phố không chỉ là điểm đến, mà là một trải nghiệm sống. Các bạn thân mến, chúng ta vừa theo dõi hành trình của Alawi, một người Iraq từng sống nhiều năm tại Nhật, một người đã đi qua không ít thành phố hiện đại, nhưng lại bất ngờ dừng lại thật lâu với Hà Nội. Đối với anh, nơi này không chỉ là thủ đô của một quốc gia đang phát triển, mà là một điểm chạm của cảm xúc, nơi mà người ta có thể vừa lạc lối, vừa được chữa lành. Hà Nội với anh không hoàn hảo, không sang trọng, thậm chí có lúc còn bừa bộn, nóng nực và đầy tiếng còi xe. Nhưng cũng chính nơi ấy, anh được nhìn thấy nụ cười hiền hậu của bác xe ôm, sự ân cần của cô bán nước đầu ngõ, hay những buổi sáng yên bình bên hồ Gươm mà anh nói là không khác gì một buổi thiền. Có lẽ, điều đặc biệt nhất không nằm ở danh lam thắng cảnh, mà nằm ở những điều rất Việt Nam, tự nhiên, giản dị, mà khiến trái tim người xa lạ rung động. Khi một người đến từ một quốc gia từng trải qua nhiều bất ổn như Iraq, nhưng vẫn tìm thấy sự ấm áp, bình yên và hy vọng ở Hà Nội, đó không chỉ là một chuyến đi, mà là một cuộc kết nối giữa hai tâm hồn, hai dân tộc. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Nếu bạn yêu mến hành trình này, đừng quên like, subscribe và chia sẻ để thế giới biết rằng Việt Nam không cần hoàn hảo, chỉ cần chân thật, cũng đủ khiến người ta không nỡ rời đi. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.